Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng My Thaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Lan Anh, sẽ đồng hành cùng quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng My Thaco. Kính thưa quý vị, đồng hành cùng với sự phát triển của Thaco, từ năm 1998, Công đoàn cơ sở Thaco được thành lập, trực thuộc Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai. Tính đến nay, Công đoàn cơ sở Thaco đã có trên 16.000 đoàn viên ở khắp cả nước. Trong đó, có 9.000 đoàn viên tập trung tại Chu Lai, Quảng Nam. Dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Thaco, sự hướng dẫn, hỗ trợ của Ban Thường vụ, các ban chuyên môn Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, với tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ công đoàn, hoạt động của công đoàn ngày càng tập trung hướng về cơ sở, chăm lo lợi ích thiết thực cho đoàn viên, người lao động và là cầu nối giữa Đảng, công ty với người lao động. Tuần này, Thaco Podcast sẽ gửi đến quý lãnh đạo và quý anh chị những chia sẻ của ông Nguyễn Văn Kim Lân, Phó Bí thư Đảng ủy Thaco, Phó Giám đốc Hành chính Thaco Agri, nguyên Chủ tịch Công đoàn cơ sở Thaco về hoạt động Công đoàn cơ sở Thaco trong thời gian vừa qua, cũng như những gợi ý để hoạt động công đoàn sẽ phát triển mạnh hơn trong thời gian tới. Trước khi đến với phần chia sẻ này, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung sau. Bộ Công Thương đề nghị ban hành quy chuẩn về trạm sạc xe ô tô điện. Trước tốc độ gia tăng thị phần ô tô điện tại Việt Nam, Bộ Công Thương đề xuất cần sớm ban hành các quy chuẩn đối với chủ, thiết bị sạc xe điện. Quy chuẩn này nhằm thống nhất chung các yêu cầu quản lý nhà nước về kỹ thuật đo lường, quy chuẩn thiết kế lắp đặt, vận hành đối với chủ, thiết bị sạc điện, đảm bảo phù hợp với các dòng xe điện lưu thông trên lãnh thổ Việt Nam, đồng thời hài hòa với quy định yêu cầu kỹ thuật đo lường trong khu vực và trên thế giới. Thúc đẩy xuất khẩu nông sản vào các thị trường lớn trong những tháng cuối năm. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết sẽ tập trung triển khai các hoạt động nhằm thúc đẩy xuất khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chủ lực vào 3 thị trường lớn là Trung Quốc, Hoa Kỳ và Nhật Bản. Theo đó, Bộ sẽ tiến hành việc ký bản ghi nhớ hợp tác với Trung Quốc, kết nối giao thương với các doanh nghiệp logistics, đầu mối phân phối nông sản tại thị trường Mỹ, tổ chức các hoạt động xúc tiến thương mại sản phẩm trái cây với thị trường Nhật Bản. Doanh nghiệp bất động sản vẫn lo dòng vốn bị thắt chặt. Doanh nghiệp bất động sản lo ngại một số quy định về cho vay tại Thông tư 06 sắp có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2023 sẽ khiến doanh nghiệp gặp khó khăn hơn trong tiếp cận vốn. Việc tăng thêm các nhóm đối tượng không được vay vốn càng thắt chặt thêm dòng vốn cho thị trường bất động sản. Các chuyên gia kiến nghị cần xem xét điều chỉnh lại các quy định để có phương án giúp doanh nghiệp dễ tiếp cận vốn và triển khai dự án tốt hơn. Cước vận tải tiếp đà giảm, vận tải biển đối mặt nhiều khó khăn. Giá cước vận chuyển liên tục giảm. Cụ thể, vận tải biển container Bắc Nam hiện nay có giá cước chỉ khoảng 100 đến 200.000 đồng một container 20 feet. Một số tuyến vận tải biển từ thành phố Hồ Chí Minh sang cảng biển của Trung Quốc, thậm chí giá cước đã xuống mức âm. Thị trường vận tải container được dự báo chỉ có thể phục hồi và khởi sắc hơn vào năm 2025 khi giá cước ổn định trở lại và cung cầu trên thị trường cân bằng hơn. Vừa rồi là phần điểm tin và ngay sau đây, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đến với phần chia sẻ của tập Thaco Podcast. Trân trọng kính chào ông Nguyễn Văn Kim Lân, Phó Bí thư Đảng ủy Thaco, Phó Giám đốc Hành chính Tập đoàn Thaco Agri và nguyên Chủ tịch Công đoàn cơ sở của Thaco. Chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia Thaco Podcast ngày hôm nay. Kính chào quý lãnh đạo và các anh chị em đang nghe chương trình hôm nay. Thưa ông, thì với quy mô ngày càng phát triển thì hoạt động công đoàn tại Thaco cũng vì thế mà ngày càng lớn mạnh, thể hiện được nhiều vai trò rõ ràng hơn đối với người lao động. Là Chủ tịch Công đoàn Thaco trong nhiều năm qua thì ông đánh giá thế nào về hoạt động của Công đoàn Thaco đến thời điểm hiện tại ạ? Kính thưa quý lãnh đạo và các anh chị em đang nghe chương trình. Công đoàn Thaco hiện có 5 công đoàn cơ sở thành viên, 1 công đoàn bộ phận trực thuộc. Hoạt động của các đoàn thể trong thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, xây dựng được tổ chức đoàn thể vững mạnh, đóng góp vào sự phát triển chung của Thaco. Về nhiệm vụ đại diện bảo vệ quyền lợi ích chính đáng có thể kể đến như sau. Đã thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở, 100% công ty đơn vị tổ chức cho người lao động hội nghị định kỳ hàng năm, giám sát việc thực hiện chính sách đối với người lao động như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm y tế v.v. Về công tác tuyên truyền giáo dục và các hoạt động chăm lo,
Có trên 90% đoàn viên người lao động được xét hoàn thành tốt nhiệm vụ trở lên. Gần 10.000 lượt cán bộ, đoàn viên, công nhân lao động được tập huấn về công tác an toàn vệ sinh lao động và phòng chống cháy nổ, chất lượng bữa ăn của người lao động. Kết quả giám sát cho thấy 100% công ty, đơn vị đều hỗ trợ bữa ăn giữa ca cho người lao động với mức hỗ trợ từ 27.000 trên một suất ăn trở lên. Tổ chức khám sức khỏe định kỳ, thăm hỏi, chia sẻ khó khăn đột xuất và mừng cưới, đã thăm và tặng quà cho hơn 23.000 trường hợp với tổng kinh phí hơn 33 tỷ đồng. Chương trình Tết Xuân Vầy tháng công nhân được tổ chức thường niên với tổng chi phí gần 5,5 tỷ đồng. Tuyên dương con cán bộ, công nhân viên học giỏi, sống tốt, hoạt động vui chơi, trao học bổng cho con em lao động trên toàn quốc với tổng trị giá hơn 20 tỷ đồng. Trong đại dịch Covid-19 vừa qua, các hoạt động chăm lo cho người lao động với tổng số tiền hơn 7 tỷ đồng. Về công tác phát triển đoàn viên, xây dựng tổ chức công đoàn vững mạnh, thì chúng tôi đã thành lập mới một công đoàn cơ sở thành viên, nâng tổng số công đoàn cơ sở thành viên và công đoàn bộ phận trực thuộc lên 6 đơn vị. Số đoàn viên hiện có là hơn 16.000 người, tăng hơn 40% so với đầu nhiệm kỳ. Đã bồi dưỡng và giới thiệu 185 cán bộ đoàn viên ưu tú sang cho Đảng để xem xét, với 22 đoàn viên ưu tú được vinh dự đứng chân vào hàng ngũ của Đảng. Về phong trào thi đua yêu nước cũng đạt được nhiều kết quả đáng ghi nhận, trong đó chương trình 1 triệu sáng kiến, nỗ lực vượt khó, quyết tâm sáng tạo chiến thắng đại dịch Covid-19, công đoàn đã triển khai tuyên truyền và hướng dẫn đoàn viên, người lao động tham gia. Kết quả có hơn 1.100 đề tài sáng kiến từ cán bộ, công nhân viên. Công tác chăm lo xây dựng đội ngũ đoàn viên và người lao động nữ, công tác kiểm tra giám sát được đặc biệt chú trọng nhằm phát huy tốt vai trò, chức năng, nhiệm vụ của Ban chấp hành công đoàn. Vâng, vậy thì theo ông thì nhằm giúp công đoàn xây dựng được mối quan hệ bền vững, ổn định giữa người lao động với Thaco thì có những cái bài học kinh nghiệm nào mà ông muốn gửi gắm đến Ban chấp hành công đoàn trong nhiệm kỳ mới ạ? Trong thời gian có làm 2-3 nhiệm kỳ thì thấy nó cũng có một số cái kinh nghiệm thì cũng muốn chia sẻ thêm. Thứ nhất là Ban chấp hành công đoàn là cần phải quan tâm chăm lo đào tạo bồi dưỡng, xây dựng đội ngũ cán bộ thật sự có trình độ, có năng lực, nhiệt tình, tâm huyết với phong trào. Thứ hai là chủ động tranh thủ kịp thời sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, sự ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi của các cấp chính quyền và các đoàn thể của tập đoàn. Thứ ba là hoạt động công đoàn phải hướng về cơ sở, phải thường xuyên đổi mới nội dung và phương thức hoạt động, kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của đoàn viên và người lao động, chủ động tham gia giải quyết những khó khăn vướng mắc ở cơ sở. Thứ tư là tiếp tục đổi mới, nâng cao vai trò trách nhiệm của công đoàn các cấp, xác định công tác phát triển đoàn viên, xây dựng công đoàn cơ sở vững mạnh là nhiệm vụ trọng tâm then chốt của tổ chức. Trong chỉ đạo tổ chức cần nghiên cứu chọn các khâu đột phá và tập trung chỉ đạo có trọng tâm, có trọng điểm, phát hiện nhân rộng các mô hình mới, các nhân tố mới, đồng thời có những cái giải pháp khắc phục những mặt hạn chế yếu kém. Vâng, có thể thấy thì trong những cái năm gần đây thì việc phát huy vai trò công đoàn cũng như là những cái hoạt động an sinh nội bộ đến các khu vực làm việc của cán bộ nhân viên đang làm việc tại Campuchia, Lào thì được Thaco đặc biệt là chú trọng. Vậy thì ông có thể chia sẻ về cái công tác chăm lo đời sống cán bộ nhân viên theo mô hình hoạt động và quản trị của xí nghiệp đã được thông qua tại các cái hội nghị triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm 2023 mới đây tại các khu liên hợp trong thời gian tới ạ? Về những cái chế độ chính sách cho người lao động làm việc ở ngoài nước như ở Campuchia, ở Lào thì đã có những cái giải pháp hết sức cụ thể. Thứ nhất là mức thu nhập bình quân của người lao động sẽ được cải thiện kèm theo cái mức lương vượt năng suất. Cái thứ hai là người lao động được ký hợp đồng trực tiếp với công ty luôn, được đóng bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội theo luật định của nước sở tại. Thứ ba là các cái lễ Tết, phép năm và các chế độ theo luật pháp của nước sở tại thì đều được áp dụng theo chung. Ngoài ra còn các chính sách của công ty. Đó là đối với người lao động như vậy. Về các cái phúc lợi khác thì công ty đã bố trí nhà ở cho cá nhân, độc thân, cho hộ gia đình, kể cả người thân cùng ở được công ty tổ chức khám sức khỏe định kỳ, tổ chức cửa hàng tiện ích, tổ chức các lớp học, tiểu học cho con em đang làm việc công ty. Và đặc biệt là những người ở trong các khu nhà ở của công ty thì được cung cấp đầy đủ các cái tiện ích miễn phí, điện, nước, vân vân. Về đào tạo thì công ty tổ chức cái trung tâm đào tạo để đào tạo về văn hóa, ngoại ngữ, đào tạo phát triển nguồn nhân lực của địa phương để cho tạo điều kiện để làm lâu dài, để phát triển làm quản lý, làm lãnh đạo trong tương lai. Đồng thời là cũng phối hợp
làm một số các hoạt động như là đã vận động đóng góp hỗ trợ cơ sở vật chất như chăn, mền, quần áo, dụng cụ học tập, sách báo, tập viết v.v. cho các chương trình trao yêu thương và thực hiện bản tin phát thanh trong cái khu nhà ở công nhân về các chế độ chính sách quy định của công ty về giữ gìn an ninh trật tự của địa phương. Vâng, có thể thấy là trong nhiệm kỳ vừa qua, công đoàn của Thaco cũng đã triển khai được rất là nhiều cái chăm lo đời sống cán bộ nhân viên rất là thiết thực. Vậy thì trong nhiệm kỳ mới giai đoạn 2023-2028 thì theo ông thì công đoàn Thaco sẽ triển khai vào những hoạt động nào để phát huy hơn nữa vai trò của mình đối với người lao động và doanh nghiệp ạ? Vừa rồi thì trong cái nhiệm kỳ mới qua đại hội trong giai đoạn 2023-2028, đại hội công đoàn Thaco đã đề ra mục tiêu là nội dung trọng tâm là tiếp tục đổi mới nội dung và phương thức hoạt động công đoàn, thiết thực, nâng cao hiệu quả, chất lượng đội ngũ cán bộ theo hướng chuyên nghiệp, tâm huyết, trách nhiệm, chú trọng đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên và người lao động, tăng cường và đổi mới phương thức hoạt động chăm lo vì lợi ích đoàn viên nhằm tập hợp thu hút công nhân lao động vào tổ chức công đoàn, tích cực tham gia xây dựng đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh, xây dựng đội ngũ đoàn viên công nhân lao động đáp ứng với thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hội nhập quốc tế. Muốn thực hiện được những mục tiêu trên, trong nhiệm kỳ 2023-2028, chúng tôi đã đề ra các cái chỉ tiêu cụ thể để phấn đấu thực hiện, gồm những cái chỉ tiêu thuộc về trách nhiệm trực tiếp của tổ chức công đoàn. Nhất là phấn đấu phát triển đạt 85% tổng số công nhân viên chức lao động. Thứ hai, phấn đấu 100% công đoàn trực thuộc đủ tiêu chuẩn xếp loại tốt trở lên. 100% cán bộ công đoàn được đào tạo bồi dưỡng tập huấn về nghiệp vụ. Đến cuối nhiệm kỳ, ít nhất là 90% công đoàn trực thuộc thành lập ban nữ công quần chúng theo đúng quy định của điều lệ công đoàn. Phong trào giỏi việc nước, đảm việc nhà trong đoàn viên lao động nữ đăng ký là đạt 70%, đạt danh hiệu trên 50% trên tổng số đăng ký. Hàng năm là thu chi tài chính công đoàn đạt chỉ tiêu do Liên đoàn Lao động tỉnh giao. Việc kiểm tra điều lệ tài chính công đoàn cho đồng cấp và cấp dưới đều đạt 40% trở lên. Về chỉ tiêu công đoàn phối hợp thực hiện, phấn đấu hàng năm có 100% công ty đơn vị tổ chức hội nghị người lao động và 100% có xây dựng quy chế và tổ chức đối thoại tại nơi làm việc. Phấn đấu 100% công ty đơn vị có thương lượng ký kết thỏa ước lao động tập thể, 85% trở lên các bản thỏa ước lao động tập thể có nội dung có lợi hơn quy định của pháp luật đối với người lao động. Phấn đấu có trên 90% đoàn viên người lao động được học tập, tuyên truyền phổ biến các chủ trương, nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, của công đoàn. Vận động từ 70% trở lên số đoàn viên và người lao động học tập, nâng cao trình độ học vấn, chuyên môn, kỹ năng nghề nghiệp, tác phong công nghiệp và kỷ luật lao động. Hàng năm, Ban chấp hành công đoàn trực thuộc giới thiệu được ít nhất một đoàn viên công đoàn ưu tú cho Đảng để xem xét bồi dưỡng kết nạp vào Đảng nơi có đủ điều kiện. Đồng thời chúng tôi cũng đề ra các chương trình đột phá. Một là chăm lo lợi ích vật chất cho đoàn viên gắn với công tác phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn tại cơ sở. Hai là nâng cao hiệu quả hoạt động, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên người lao động. Ba là tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công đoàn gắn với chất lượng hoạt động của công đoàn các cấp. Vâng, trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình và có những cái chia sẻ rất là thiết thực về hoạt động công đoàn của Thaco. Kính chúc ông và gia đình thật nhiều sức khỏe, bình an và hạnh phúc. Chân thành cảm ơn quý ban lãnh đạo và quý anh chị em đã lắng nghe chương trình. Trước khi khép lại tập podcast ngày hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe một số hoạt động nội bộ đang diễn ra tại Thaco. Thông báo sử dụng công cụ chat nội bộ nhằm bảo mật nội dung, thông tin trao đổi, chia sẻ dữ liệu tại Thaco trên các công cụ chat của các mạng xã hội thuộc bên thứ ba. Thaco thông báo sử dụng công cụ chat trên ứng dụng MyThaco, thư điện tử hoặc các công cụ nội bộ khác của Thaco để trao đổi, chia sẻ, tập tin, tài liệu giữa Thaco và các tập đoàn thành viên. Áp dụng phần mềm văn phòng điện tử eOffice tại văn phòng Sofix nhằm đảm bảo tính tuân thủ và thuận tiện trong việc trình ký, quản lý, phân phối các loại hồ sơ, văn bản, đồng thời kiểm soát các dự án công việc của phòng, ban nghiệp vụ,
Văn phòng Sofic triển khai áp dụng phần mềm văn phòng điện tử eOffice, bao gồm các tính năng trình ký hồ sơ, quản lý phân phối xử lý văn bản và quản lý dự án công việc. Thời gian và phạm vi áp dụng từ ngày 1 tháng 8 năm 2023, áp dụng cho tất cả cán bộ nhân viên, các ban nghiệp vụ tại văn phòng Sofic. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thaco Podcast số 4. Thay mặt những người làm chương trình, chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng mythaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được các chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua mục like, bình luận trực tiếp tại mythaco hoặc gửi câu hỏi trong mục hỏi đáp trên trang ứng dụng mythaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.